thông thường. Với chiếc main tôi đang làm ví dụ ở đây thì toàn bộ các linh kiện, toàn bộ tụ đã được thay bằng tụ rắn. Theo như quảng cáo của các hãng thì sẽ cho tuổi thọ cao hơn và độ ổn định làm việc cao. Ngoài ra, nếu các bạn có ý định sử dụng máy tính của mình để xem video xuất ra TV thì các bạn nên lưu ý đường xuất video ra, ví dụ như TV của bạn hỗ trợ cổng VGA hoặc HDMI hoặc DVI thì các bạn cũng nên kiểm tra lại phần kết nối, phần xuất video ra. Như lúc nãy tôi đã nói, bây giờ tôi sẽ nói lại lần nữa. Bên này có một cổng VGA, một cổng DVI và một cổng HDMI hoặc đọc theo kiểu dân dã là HDMI. 3 cổng âm thanh. Thường màu hồng mặc định sẽ là mic và màu xanh là 2 cổng đằng trước.